Wow. Nó sẽ canh giữ đống khủng long xe này các bạn. Wow, rất là nhiều xe. Không ai được lấy trộm xe của ta cả. Hello. Mình nghe nói có một cái thùng xe rất là to nó bị một con khủng long T-Rex bắt đi rồi các bạn. Hôm nay mình sẽ đi đánh nhau với con khủng long T-Rex đó và lấy lại hết tất cả số xe nha các bạn. Đi thôi. Wow. Sao ngươi dám bắt cái xe của ta đi? Không. Đánh nhau. Mình đã đánh bại con khủng long T-Rex rồi các bạn. Giờ mình sẽ lấy cái thùng xe này đi nha. Wow, lấy đi thôi các bạn. Coi thử nó là những cái xe gì nha. Cái này mở ở đâu ta? Để mình coi. Đây rồi các bạn, đây là cái khóa của nó nha. Mình sẽ mở cái xe này ra. Wow, mình đã mở ra được các bạn. Bên trong rất là nhiều những cái sao nè. Wow. Mình sẽ lấy từng chiếc xe đây. Một cái xe ben màu xanh rất là đẹp đây. Wow. Đây là một cái xe ben màu xanh rất là đẹp. Nhìn nó giống như màu cỏ vậy các bạn. Một cái xe đó màu vàng các bạn. Wow. Một cái xe cần trục màu vàng. Hello, xe cần trục màu vàng nha. Wow, được 2 chiếc xe. Bên trong thì vẫn còn rất là nhiều. Cái xe bồn này nhìn đẹp quá các bạn. Wow, rất là to luôn. Đây rồi. Đây là cái xe bồn màu xanh rất là đẹp luôn. Đó, cái xe bồn này có những cái bánh xe rất là to. Wow, được 3 cái xe rồi. Mình sẽ lấy cái xe tiếp theo ở đây, ở trong rất là sâu. Wow. Cuối cùng thì cũng lấy ra được những cái lốp xe rất là to. Wow, một cái xe lồng các bạn. Đây là cái xe lồng dùng để chở các bạn thú đi chơi nha. Tạm biệt cái xe lồng nha. Bên trong vẫn còn những cái xe khác các bạn. Cái xe tiếp theo là một cái xe gì đây, nhìn khá là lạ các bạn. Nó có những cái tầng cao thật là cao. Wow. Xe tầng này có những cái tầng cao, có tầng 3 cái tầng cao các bạn. Wow, rất là nhiều xe. Trong này vẫn còn xe nha các bạn. Cái xe tải khổng lồ. Wow. Mình đã lấy ra được một cái xe tải khổng lồ các bạn. Wow, rất là đẹp. Hello, 2 chú lái xe tải à. Bên trong còn 2 chiếc xe các bạn. Mình không biết đó là xe gì, lần khác mình sẽ đem giới thiệu tiếp cho bạn xem nha. Còn rất là nhiều xe trong đó luôn. Bye bye.